Em ơi. Dạ. Bác nói. Có cái lo cái sóng đấy. Dạ, Đang nó hoạt động nữa em chịu khó sửa cho anh với. em có đây. Thôi để em sửa cho anh, em lại lấy nhá. Ừ, thì nãy anh với lại anh nhá. Vâng. Anh cứ về trước nhá. đi. Vâng.